Trước khi con người xuất hiện, đại dương từng là đấu trường sinh tồn khốc liệt nhất hành tinh, nơi những sinh vật khổng lồ với răng như dao thép, hàm lực mạnh gấp nhiều lần mọi loài hiện đại từng làm chủ. Hôm nay, chúng ta đưa 9 quái thú huyền thoại cùng bước vào một đấu trường giả lập, nơi chỉ kẻ thích nghi tốt nhất mới có thể sống sót. Cùng like và đăng ký kênh ủng hộ để chúng ta bắt đầu nào. Câu 1, vòng loại. Trận 1, Megalodon với Lead City. Cuộc đi săn mở màn. Bối cảnh, vùng biển sâu kỷ Europe. Ở Lead City, con cá lớn hiền lành nhất đại dương, dài 16 đến 20 m, có thể nặng từ 30 đến 50 tấn, gấp nhiều lần cá voi lưng gù hiện đại, không hề có vũ khí. To lớn nhưng chậm chạp và hoàn toàn không có răng tấn công, không hàm săn mồi, không tốc độ, không cơ chế phòng vệ, ăn bằng cách lọc sinh vật phù du, tôm nhỏ và giáp xác li ti. Nó là tàu chở hàng thụ động của đại dương, chỉ cần mở miệng và bơi về phía trước. Tốc độ tối đa 2 đến 4 km/h, không hơn một người đi bộ trên bãi biển. Để sống sót, Lead City chỉ có 2 vũ khí, kích thước to đến mức nhiều sinh vật ngán, bơi dạt vào vùng nước lạnh, những nơi ít thú săn mồi. Nhưng hôm nay, nó không may mắn như vậy. Megalodon đã phát hiện ra nó. Rốt cuộc, Megalodon to đến mức nào? Các nhà khoa học ước tính con trưởng thành có thể dài trung bình khoảng 15 đến 18 mét, tức gần bằng chiều dài của một chiếc xe buýt 2 tầng, và nặng tới 50 đến 70 tấn, bằng 10 con voi gộp lại. Một số ước tính cực đại lên đến 20 đến 30 mét, cân nặng từ 30 đến hơn 100 tấn, tùy mô hình nghiên cứu. Thì dưới biển, Megalodon lại đang đứng đầu chuỗi thức ăn, thống trị không ai dám thách thức. Nó không phải một con cá mập bình thường, mà là một cỗ máy săn mồi hoàn hảo được tiến hóa trọn vẹn bởi tự nhiên, cấu tạo và đặc điểm khủng khiếp. Vậy rốt cơ thể thiết kế hoàn hảo cho việc giết, cơ bụng cực mạnh giúp tăng tốc bộc phát, đuôi hình lưỡi liềm giúp tăng tốc như người lôi, hệ cơ đến xương tối ưu truyền lực từ thân đến hàm, lực cắn mạnh nhất hành tinh. Nghiên cứu mô phỏng cho thấy lực cắn của Megalodon lên tới 108.000 đến 180.000 Newton, gấp 6 lần cá mập trắng, gấp gần 12 lần cá sấu nước mặn, gấp hàng chục lần cáo, gấu, sư tử hổ cộng lại. Một cú cắn có thể nghiền gãy xương cá voi, bẻ đôi mai rùa biển khổng lồ, chém xuyên hộp sọ động vật lớn lại. Thì riêng cái miệng của nó đã rộng hơn 2 mét, có thể nuốt trọn một con người mà không cần nhai. Răng tối ưu hóa cho xé thịt, hàm răng hơn 250 chiếc, mỗi cây dài từ 12 đến 18 cm, sắc như dao găm, hình tam giác, xếp thành 5 hàng. Megalodon là kẻ săn phục kích, có cảm nhận điện trường, có thính giác thấp tần tuyệt hảo. Nhưng điều khiến Megalodon rùng rợn hơn không phải kích thước mà là chiến thuật săn mồi. Kẻ săn mồi hoàn hảo, khác với cá mập trắng thường săn từ dưới lên, Megalodon chọn cách phục kích theo hướng ngang. Nó lao lên con mồi với tốc độ cực nhanh, đâm thẳng vào hướng ngang. Đòn cú tông có thể khiến cá voi cổ đại chết ngay lập tức. Vì nó xong, cuộc đi săn bắt đầu. Từ phía xa chỉ cần Lead City quẫy đuôi, Megalodon đã biết nó đang ở đâu, cách bao xa và đang bơi với tốc độ nào khác với hình ảnh bị Hollywood phóng đại. Megalodon tăng tốc 40 km/h dưới nước như một tàu ngầm cơ khí. Lead City phát hiện nguy hiểm và cố đổi hướng, nhưng cơ thể quá đồ sộ. Và quyết định, Megalodon lao lên từ dưới, cắn vào phần bụng mềm, một cú đớp nữa vào sống lưng và cuộc đi săn kết thúc. Megalodon chứng minh nó sinh ra để săn và Lead City bị loại. Trận 2, Tylosaurus với Kronosaurus, một trận so tài cân não, cân răng, cân cơ và cân cả sự tiến hóa. Tylosaurus, thập lôi sát thủ của kỷ phân trắng vậy. Tylosaurus sống vào khoảng 86-74 triệu năm trước, có thể dài 12 đến 15 mét, nặng 12 đến 15 tấn, thuộc nhóm Mosaeo, tức thằn lằn biển khổng lồ có họ xa với rắn và kỳ đà ngày nay. Trong thế giới cổ đại, Tylosaurus là một trong những kẻ săn mồi nhanh, thông minh, hiểm bậc nhất. Điểm đặc trưng nhất của Tylosaurus, đầu thon dài, phần mõm phía trước là khối xương đặc. Nó không chỉ dùng để tấn công con mồi mà còn có thể thúc xuyên bụng, làm choáng đối thủ, gãy xương hoặc làm lệch vị trí săn mồi. Tylosaurus có 2 hàng răng sắc, dài và cong ngược, tạo thành bẫy kẹp. Thứ gì đã bị cắn gần như không thể rút ra. Cấu tạo này biến nó thành một kẻ bám mồi bằng tốc độ, giữ chặt, nuốt luôn, không cần cấu xé lâu như cá mập. Tốc độ tối đa khoảng 40 đến 45 km/h. Đây là tốc độ rất lớn trong môi trường nước, cho phép nó chủ động tấn công, vòng sau lưng đối thủ, ra đòn rồi thoát nhanh. Nếu đại dương là võ đài, Tylosaurus chính là võ sĩ đánh nhanh, né nhanh, phản đòn nhanh. Đối thủ của nó chính là Kronosaurus, chiến thần hàm sắt của biển Gondwana. Kronosaurus xuất hiện sớm hơn, khoảng 125-100 triệu năm trước, dài 10 đến 12 mét, nặng 10 đến 13 tấn, thuộc nhóm Plesiosaur. Nếu phải miêu tả bằng một câu, Tylosaurus là xe đua, Kronosaurus là xe tăng bọc thép. Hàm Kronosaurus ngắn, cơ cắn cực phát triển, lực đòn bẩy lớn, ước tính lực cắn từ 15.000 đến 20.000 PSI chỉ sau Megalodon và Leviathan trong giới động vật biển tiền sử. Lực cắn này đủ để kết mai rùa, xé đắp xương, bẻ vỡ các mảng thịt lớn chỉ trong một cú đớp.
răng dài như cọc xiên, mỗi chiếc răng dài gần 20 cm, hình tam giác sắc và bố trí cách nhau đủ để cắm sâu, giữ chặt con mồi, xé thịt trong lần cắn đầu tiên. Không giống Tylosaurus cần nhiều đòn, Kronosaurus chỉ cần cắn trúng một lần là con mồi đi tong. Kronosaurus có thân ngắn hơn, trọng tâm chắc hơn, 4 vây bơi khỏe. Điều này giúp nó xoay người cực nhanh trong phạm vi gần, đổi hướng bất ngờ, tạo ra cú xoay cắn bẻ gần giống cá sấu thời nay. Trong không gian hẹp, ít loài khác chịu nổi những đòn này. Trận đấu mở ra dưới đáy biển nông. Kronosaurus xông lên đầu tiên, bản năng săn mồi trực diện, nhưng Tylosaurus tránh sang một bên rồi dùng hộp sọ dài và nhọn đâm vào sườn đối phương. Kronosaurus bị thương nhưng chưa gục, nó lao tới ngoạm được vây trái của Tylosaurus. Tylosaurus vẫy mạnh và đâm mũi vào phần cổ mềm của Kronosaurus, xé động mạch. Kronosaurus giã địch, tốc độ và chiến thuật đã thắng sức mạnh cơ bắp. Tylosaurus win và vào vòng sau. Trận bạc Dancosteus với Liopleurodon. Khi áo giáp cổ đại gặp sát thủ phục kích, Liopleurodon, một trong những kẻ săn mồi đáng sợ kỷ phấn trắng, được mô tả có thể dài 6 đến 10 mét, đôi khi được mô tả 25 mét trong tài liệu phổ thông và phim BBC, mang tính ước đoán phóng đại. Nhưng dù kích thước nào, nó vẫn là một trong những Pliosaur đáng sợ nhất lịch sử. Lối đánh đặc trưng, tấn công nhanh từ đáy biển. Các điểm nổi bật: một, hàm khóa lực cắn tuyệt đối. Liopleurodon sở hữu hộp sọ cực tơ, lực cắn ước tính từ 10.000 PSI trở lên. Điều đáng sợ là răng của nó nhọn, dài và sắc, có chức năng xuyên, giữ không cho rút, không giết bằng cắt mà giết bằng xuyên thủng và lôi từng mảng thịt. Dancosteus xuất hiện tận 360 triệu năm trước kỷ Devon, đầu và ngực bọc trong mảng xương như áo giáp thép, không có răng mà là hai lưỡi kẹp kim loại nghiền nát xương. Khi ngậm lại tạo thành cặp kéo cắt siêu sắc, khi đã gặm vào, mài đùa, xương, lớp giáp tất cả đều bị cắt như giấy. Ước tính lực cắn của Dancosteus 60.000 PSI trở lên, xếp vào hàng mạnh nhất trong lịch sử động vật có xương sống thời cổ đại. Trận chiến bắt đầu, hai kẻ đến từ hai thời đại khác nhau, phong cách hoàn toàn đối lập. Bóng đen Liopleurodon lao lên từ đáy biển, cắn thẳng vào đầu Dancosteus, nhưng cú đớp nảy ra tiếng cạch khô khốc. Giáp thép tự nhiên của Dancosteus không hề suy chuyển. Liopleurodon bất ngờ, còn Dancosteus lập tức phản công, xoay người, cắn vào phần cổ Liopleurodon. Lưỡi kẹp thép khép lại, bạn nghe tiếng xương nứt dưới áp lực hàng tấn. Liopleurodon gục xuống. Sức mạnh thuần túy của tự nhiên không chỉ ở cơ bắp mà còn ở thiết kế không điểm yếu. Dancosteus win bước vào vòng tiếp. Trận 4, Mosasaurus với Megalochili. Đó là Mosasaurus, con rồng biển khổng lồ của đại dương tiền sử. Nó là một cỗ máy săn mồi hoàn chỉnh, sinh ra để thống trị mọi sinh vật bơi trong phạm vi lãnh địa của nó. Nguồn gốc thời đại: Mosasaurus xuất hiện vào cuối kỷ phấn trắng, khoảng 82 đến 66 triệu năm trước, cùng thời với những loài khủng long cuối cùng trên trái đất. Khi khủng long tung hoành trên đất liền, thì dưới đại dương, Mosasaurus là vua rồng lai giữa cá sấu và cá mập. Ngoại hình khổng lồ và cấu tạo kinh dị. Về kích thước, Mosasaurus thực sự là một cơn ác mộng của biển cổ. Con trưởng thành có thể dài 17 đến 18 mét, nặng tới 15 đến 20 tấn, to gần bằng một chiếc máy bay cỡ nhỏ. Thân hình của nó dài và dẻo như rắn, nhưng cơ bắp cực khỏe, giúp nó có thể uốn lượn trong nước như một ngọn roi thép. Phần đuôi có hình chữ V giống cá mập hiện đại, giúp nó lao đi với tốc độ cực nhanh, đủ sức húc gãy xương sườn của con mồi chỉ trong một cú va chạm. Trận chiến đang đến đoạn nghẹt thở nhất. Mosasaurus và Megalochili chuẩn bị tung đòn quyết định, nhưng ai mới là kẻ bị quật ngã? Ai sẽ lọt vào vòng trong? Cái kết của vòng sơ loại này sẽ khiến bạn không thể ngờ tới. Hãy like và đăng ký kênh để xem tiếp trong tập sau. Phần quyết định vẫn đang chờ bạn khám phá. Tập tiếp theo, giải đấu bước sang vòng bán kết. Kẻ sống sót từ vòng sơ loại sẽ phải đối đầu với những quái vật đáng sợ nhất đại dương tiền sử: Tylosaurus, Mosasaurus, Dancosteus, Leviathan, Megalodon. Ai sẽ tiến đến chung kết? Ai sẽ gục ngã và giành ngôi vương?